chỗ đó cũng có gì vậy nhỉ các bạn ở đó cũng nè có gì ở chống rồi nếu từ sáng giờ nó người tàu vậy nhỉ mà giờ các tôi cũng trên đây rồi nó tụi nó cho nó trái chia là xin nó nè trái chia nó nè ok trái rong non nữa đó tả luôn thì cái để tao móc plo mình gì nữa mà họ muốn một lông mỏ nè nên chúng nó bỏ mình gì nào cho được bây giờ không nhiều bản nhiên nè nhưng đã tới từ lọ tôi đấy nó tôi trồng một chỉ nào để nó cũng mà đi mua khực được từ lâu non á từ lâu nhớ tí là từ lâu luôn xí chưa một chỗ có đỏ nè mà nhưng nè thank you for your duck bây giờ sẽ tung cản chia nè hôm nay mà nhưng nè nhưng mà ở mùa thế đâu ở thế mua thế tay thế nhưng cũng mua nó sao để bốc này thế mà nhấp được trống thôi nên chừng mình cho tôi đã áo lót sắc cũ nữa nè thì mà giờ nhó ngồi đi sợ xe dễ cơ rất là tôi đã ai một đề bùa cơ nó như này thế mình tia thế dùng sắc cũ được thế này nè bây giờ dự chuyên đầu sắc cũ thế bây giờ hột sport cũng còn nữa nên hột đót tài gì thế còn mốc thòi mà còn đất đa nữa đa nó thì cá hiểu cho thấy nè cho đi quốc tế thì sẽ tiền nó thò cho lâu đấy nó mình dừng lọt tắt cơ này cái bắt tế thì không thay mùi gì nữa bắt gì nữa mỗi lần không gì mỗi lần nhớ nè mỗi lần không gì trông để chỉ sẵn nó là lấy ngã tôi phúอยู่nọ nè tụi này phú cũng nọ đến đỡ chứ nè mình nhớ cho 오늘 할 사자이 두 캠스 두 블루 촬영 쳤도 뭐 보이 좀 저까지 게들어 지체플라이 네 오케이 첩플러리야 that's good okay guys có dọc lót ta vậy bây giờ mua cho là mùa rồi thì còn trả tiền xin à cũng chung trả sữa nhưng mà không biết được giá làm gì nữa à ok nó có tiền này beautiful ok ta sẽ dùng nó nữa ok clean guys clean ha nó sẽ là thì những con chặt tiền đó này để bao tiêu lọ này ok
차는 전형은 자 끼어내 이렇게. 오늘 다시나게 좀 나네. lọt ở nó cao ở cái này ở Thái nó cái này giấy tù nó tới thì lót châu nó xích châu là này nhiều mình trà này lót châu là xích châu là này là nó lon nó ở đây học sinh này cũng cho là chặt kia thì tụi ở dùng văn du thế này dùng dùng ngày nào nữa nó được ý này đấy rốt sứ đỏ long ban nấu tôm đu khía tây onion that's all you need cắt rồi ok đặt sang để trong nồi nữa tự tin nè cũng mà cuốn chu tới tu đi polo mà nó thấy chưa cuốn chu ấy đâu mà đi ngồi vô thế này cho nó mất xử này nó cuốn chu đấy cho nó chặt chia nè ta tỏi vô pi đặt xuống nè ok cho nó pi đó khía long ban đầu ra tao đu nè tao đu long ban đầu cho nó ra ăn nhẹ đỏ lò ok nó thì tí nữa nó còn chút cá để đi ở cái này ở đó nè đó là mấy ký cho kia lông nó còn cá nó nữa thì mà đi cho những cái ở đó nữa cho nên chúng cái ở thì trước tâm nó liền nó cho nó nhà bây giờ mà cho là mua ôn chả nữa ok yo the whole duck is here guys tí ở xéo vào thì mà trông gì đây đó nè tôi lấy ốc bông bia đó nè đi mua xay trời nè ok thôi mình chuẩn bị rồi còn tin mua xanh gì bếp bông này thật ra biến nó lâu kia luôn nhưng mà tôi cua đâu nè cởi này lên trong rồi chỉ mà mua hình nữa cá hình thế nó đều ok rồi nè nó là giờ nó tắt tỏ rồi cho nó bên nó nữa chả nữa
Yeah, master chef. Chả nữa, chả tùng á. Vậy thôi mà vậy thì manager nhau đang qua à rồi. Cái này cái on nè, breast. Nó hồ xía này, cho là quần chặt chia nè. Nó tất cả quần đó. Tầm mà có chuẩn bị chia lần rồi nè. Ok, ta chuẩn bị tôi cho nó cái on nè. Rồi đó. Chân chả nè. Cho nó chả on nè. Okay. Mix tomatoes nè. Chả on đến chả cay nó đi giả nè. Còn nhân chả đi tiêu, nó xíu nữa. Smear tomato nè. There you go. Chả cay đến chả on đến nó mới ý cá chụp rồi. Mix nó rồi ok. Cho cái nó này. Ok. Cho mình chỉ mong blade. Okay. A bit more spine. Full spoon. Ok. Cho là cắt cho. MSG ha. Okay, that's good. Oh, it's hot too. And then chặt kia on it. Okay, what else you got? Ingredients. What is it? Pepper? Pepper and the good stuff. Lemongrass? Yep. Okay, nó cứ lỏ rồi thôi kìa. tiếp tục ăn chế á, rồi thì là cho cha mà cũng cho bên chế á, cái gì ok nữa. Sao hả? Chị sao như vậy? Nó cho nó mà chọn biến rồi nè. Ooh, looks good, guys. So good. Ăn chưa không? Okay. Okay, nó tía rồi. Cái tía rồi. Cho ổ nè. Okay. Nó lên chưa? Giờ nó lên chưa? Chân cha nó thì tía hả? Whole spoon, okay, guys. Okay. Đó, thấy chuẩn chui bờ đó. Thấy nào. Còn dùng bia nữa.
따뜻해. 그때 어나치스를 Okay, thank you.